Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, ở những tập mới nhất, sau khi Vương Lâm gặp lại Tham Lang, hắn chẳng những không bị Tham Lang bắt lại mà còn chơi xỏ khiến Tham Lang mất đi bảo vật, đồng thời còn bị Vọng Nguyệt đánh trọng thương, bay thẳng xuống một tinh cầu gần đó, phải may mắn lắm mới giữ được mạng quèn. Nhưng cũng chẳng ai ngờ rằng món bảo vật Vương Lâm đoạt được từ Tham Lang là Long Tôn Ngũ Hành Quan, sau khi dung hợp với hoa hồng lam của Hồng Điệp lại trở nên khủng bố đến mức đáng sợ. Phải biết rằng bản thân Long Tôn Ngũ Hành Quan vốn là chí bảo mà Tham Lang đã phải trả giá vô cùng to lớn mới có được. Để luyện chế chiếc vương miện này, hắn đã hiến tế tới 9.999 đế vương hồn phách, từ đó tạo nên uy thế kinh thiên động địa cho nó. Toàn bộ thân quan lưu chuyển hào quang, 5 viên bảo châu ngũ hành xoay quanh không ngừng, chỉ riêng vẻ ngoài đã mang áp lực của một kiện thần khí đỉnh cấp. Năng lực phòng ngự cơ bản của nó càng vượt xa những pháp bảo thông thường, có thể xem là báu vật phòng ngự, gần như vô giải cung cấp. Thế nhưng, món di vật tiên đế khiến vô số người thèm muốn này từ đầu đến cuối lại chỉ là một kiện pháp bảo khiếm khuyết. Nó sở hữu lớp vỏ phòng ngự mạnh đến cực hạn nhưng lại thiếu đi phần quan trọng nhất, đó chính là khí hồn. Giống như một cơ thể không có linh hồn, dù uy lực bên ngoài mạnh mẽ đến đâu cũng không thể phát huy được sức mạnh chân chính. Sau khi đoạt được bảo vật này từ tay Tham Lang, Vương Lâm cũng từng dành rất nhiều thời gian nghiên cứu, nhưng cuối cùng vẫn không tìm ra cách hoàn thiện nó. Không ai ngờ rằng cơ duyên duy nhất để hồi sinh kiện chí bảo này lại liên quan tới Hồng Điệp, nữ nhân đã bỏ mạng từ lâu. Vốn Hồng Điệp là người sở hữu thể chất ngũ hành cực kỳ hiếm thấy, nhưng cũng chính vì vậy mà nàng trở thành đối tượng bị người khác nhòm ngó, xem như lô đỉnh. Suốt nhiều năm, nàng sống trong những ngày tháng chẳng khác nào địa ngục, cho đến khi Vương Lâm xuất hiện, chính hắn đã kéo nàng ra khỏi bóng tối vô tận, đồng thời hứa sẽ báo thù thay nàng. Đối với Hồng Điệp, ân tình cứu mạng ấy chưa bao giờ là thứ có thể báo đáp bằng những phương thức tầm thường. Trước lúc chia tay, nàng đã tặng Vương Lâm một đóa hoa hồng xanh độc nhất vô nhị, đồng thời hẹn rằng đến mùa xuân hoa sẽ nở rộ. Thoạt nhìn, đó chỉ là một món quà nhỏ bé và một lời từ biệt bình thường. Khi ấy, trong lòng Vương Lâm chỉ có tu luyện và báo thù, những thứ hắn quan tâm đều là pháp bảo có thể trực tiếp tăng cường sức chiến đấu hoặc bảo vệ bản thân. Bởi vậy, hắn cho rằng đóa hoa hồng xanh yếu ớt kia chẳng có giá trị gì, liệt tiện tay cất vào túi trữ vật, cấp một lần chính là mấy trăm năm. Nhưng không ai biết rằng đóa hoa ấy lại chứa đựng toàn bộ bản nguyên ngũ hành và tâm huyết cả đời của Hồng Điệp. Nàng đã hao tổn thần hồn, đánh đổi cả tính mạng để lưu lại món quà ấy. Có lẽ từ rất lâu trước đó, Hồng Điệp đã nhìn thấy con đường tương lai. Dường như nàng đã thấy được Vương Lâm sẽ có được một bảo vật như Long Tôn Ngũ Hành Quan. Nàng cũng biết chỉ có bản nguyên ngũ hành của mình mới đủ khả năng bù đắp phần khí hồn còn thiếu trong kiện tiên đế chí bảo này. Nàng không mong được báo đáp ngay lập tức, nàng chỉ lặng lẽ chờ đợi, chờ thời gian trôi qua, chờ nhân quả đến ngày viên mãn. 5 tháng trôi qua, cơ duyên cuối cùng cũng xuất hiện. Một ngày nọ, khi nhìn những hoa văn ngũ hành đang lưu chuyển trên Long Tôn Ngũ Hành Quan, Vương Lâm chợt nhớ đến Hồng Điệp cùng đóa hoa hồng xanh đã bị lãng quên suốt hàng trăm năm. Mang tâm lý thử vận may, hắn lấy đóa hoa ra đặt gần chiếc vương miện. Ngay khoảnh khắc ấy, nhân quả bị phong ấn suốt trăm năm lập tức khép kín. Hoa hồng xanh hóa thành một luồng lưu quang dung nhập vào thân quan, bản nguyên thần hồn còn sót lại của Hồng Điệp hoàn toàn thức tỉnh kiện chí bảo này. Long Tôn Ngũ Hành Quan vốn ngủ say vô số năm, cuối cùng cũng sinh ra khí hồn của riêng mình, từ đó hoàn toàn nhận Vương Lâm làm chủ và tái sinh một cách trọn vẹn. Sau khi hoàn thiện, Long Tôn Ngũ Hành Quan trực tiếp mở khóa sức mạnh cấp độ chân đạo. Đóa hoa dần dần tan biến, hóa thành những tia lam quang dung nhập vào pháp bảo, trở thành linh hồn của nó. Mãi sau này, trong trận chiến với Kim Thi, vốn là cường giả toán niết hậu kỳ nhưng đã tụt xuống khuy niết, trong lúc gã thi triển đại thần thông mạnh nhất, Vương Lâm mang vương miện ra sử dụng. Vừa nhìn thấy vật này, Kim Thi liền kinh hoàng thất thanh, gọi nó là Long Tôn Ngũ Hành Quan. Ngay lập tức, từ trong vương miện hiện ra hư ảnh một nữ tử toàn thân ngạo khí, dung mạo tuyệt luân. Khi Kim Khí hoảng sợ quay đầu bỏ chạy, nàng chỉ nhẹ nhàng điểm ra một ngón tay. Dưới một chỉ đó, Kim Thi hét thảm một tiếng, bị hút ngược trở lại, hoàn toàn không thể kháng cự dù có tu vi bước thứ 2 cường đại, cuối cùng bị nuốt vào bên trong vương miện. Cảnh tượng ấy không chỉ khiến những người khác khiếp sợ mà ngay cả Vương Lâm cũng không khỏi chấn động tâm thần. Đó là lần đầu tiên và cũng là lần cuối cùng Vương Lâm sử dụng Long Tôn Ngũ Hành Quan, từ đó về sau không thấy Vương Lâm mang pháp bảo này ra chiến đấu nữa. Mặc dù vậy, đây vẫn là món pháp bảo quá mạnh, có thể nuốt được tu sĩ bước 2 thì tuyệt nhiên không phải là vật tầm thường đúng không các bạn? Video đến đây là hết, nhớ theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm nhiều thông tin về tinh nghịch các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!